Để tạo các hình tròn đồng tâm trong phần mềm GIMP, các em thực hiện như sau. Đầu tiên, mở phần mềm GIMP, vào File, chọn New. Các em có thể để các thông số mặc định như thế này cũng được, nhấn OK. Tiếp theo, chọn công cụ vẽ hình Ellipse. Giữ phím Shift để vẽ một hình tròn. Bấm chuột vào hình tròn, di chuyển hình tròn này đến vị trí thích hợp. Để tạo lớp cho vùng chọn là hình tròn này, các em vào Create a New Layer. Đặt tên lớp. Nhấn OK. Tiếp theo, tô màu cho hình tròn. Các em chọn màu cần tô. Chọn công cụ Bokeh View. Bấm chuột vào hình tròn. Vào Select, chọn Sinh. Nhập thông số co vùng chọn này. Đây chính là độ dày đường nét của hình tròn mà chúng ta cần co. Nhấn OK. Để làm rỗng hình tròn, các em nhấn Delete trên bàn phím. Tiếp tục lại vào Select, chọn Sinh. Nhập thông số cần co. Nhấn OK. Vẫn chọn màu đỏ, chúng ta lại tô màu cho hình tròn bên trong. Để tạo hình tròn thứ hai, chúng ta tiếp tục vào Select, chọn Sinh, chọn độ dày của hình tròn thứ hai là 20 pixel, nhấn OK. Làm rỗng hình tròn, chúng ta nhấn vào Delete trên bàn phím. Như vậy mình đã được hai hình tròn đồng tâm. Để tạo hình tròn đồng tâm thứ ba, các em lại vào Select, chọn Sinh, nhập thông số, ví dụ 30 pixel, nhấn OK. Chúng ta tiếp tục đổ màu cho hình tròn này. Lúc này, công cụ Bokeh View vẫn đang được chọn. Các em chỉ việc bấm chuột vào hình tròn. Cuối cùng, để bỏ vùng chọn, các em vào Select, chọn None. Như vậy, chúng ta đã tạo được 3 hình tròn đồng tâm.